Cốt truyện trong Fate of Frame Mask of the Lunar Eclipse xảy ra tại hòn đảo Rogetsu. Nơi này tồn tại căn bệnh gọi là hội chứng ánh trăng. Chẳng ai biết hội chứng này bắt nguồn từ đâu, chỉ biết nó đã tồn tại từ rất lâu trên đảo. Những kẻ mắc hội chứng này sẽ bị mất trí nhớ, mộng du và thay đổi hành vi tùy vào chu kỳ mặt trăng. Họ sẽ tỉnh táo và có xu hướng bị thu hút bởi trăng tròn, nhưng bắt đầu trở nên mộng du và điên loạn vào đêm nguyệt thực. Hội chứng ánh trăng được chia thành 4 giai đoạn, theo thứ tự từ nhẹ đến nặng là budding, breaking, resonance và blossoming. Ở giai đoạn budding, người bệnh sẽ bắt đầu sợ những thứ có thể phản chiếu hình ảnh của mình. Breaking là thời điểm họ dần mất đi tỉnh táo và bắt đầu hoang tưởng. Resonance được xem là giai đoạn chuẩn bị lây nhiễm của hội chứng ánh trăng. Blossoming đánh dấu sự kết thúc, bởi khuôn mặt của nạn nhân sẽ vặn vẹo và nhạt nhòa rồi qua đời trong cơn điên loạn. Để ngăn chặn thảm kịch do hội chứng ánh trăng gây ra, cứ 10 năm một lần, người dân trên đảo Rogetsu sẽ thực hiện Rogetsu Kagura vào 10 giờ tối ngày 17 tháng 9. Buổi lễ cần có một cô gái mặc kimono, đeo mặt nạ gọi là Asuwa hay người dẫn đường cùng 5 cô bé khác mặc đồ tư tế gọi là Kanade. Khi nghi lễ bắt đầu, Asuwa sẽ nhảy điệu Kagura trong lúc các Kanade chơi nhạc xung quanh. Người dân trên đảo tin rằng nghi lễ sẽ dẫn đường cho linh hồn kẻ đã khuất sang thế giới bên kia, đồng thời bảo vệ người còn sống. Ngoài ra, nó cũng có tác dụng ngăn chặn giai đoạn blossoming của hội chứng ánh trăng xảy ra. Có điều không ai biết rằng nghi lễ thiêng liêng như vậy lại là nguồn cơn cho những bi kịch trong Fate of Frame, Mask of the Lunar Eclipse. Câu chuyện bắt đầu với khung cảnh hai cô gái Misaki Aso và Madoka Tsukimori đang có mặt tại một khu nhà bỏ hoang trông giống như bệnh viện trên đảo Rogetsu. Có vẻ như trong quá khứ họ đã từng đặt chân đến đây, hoặc thậm chí là sống ở nơi đây. Nhưng cả hai lại không nhớ được bất kỳ ký ức nào về những ngày tháng đó. Quay trở lại 10 năm trước, nhóm bạn 5 người gồm Madoka, Misaki, Marie, Tomoe và Ruka đã từng bị bắt cóc đến đảo Rogetsu nhưng được giải thoát. Có điều Marie và Tomoe đã không may qua đời với tư thế ôm mặt cách đây không lâu. Giờ chỉ còn 3 người là Madoka, Misaki và Ruka sống sót. Vì vậy, Madoka và Misaki quay lại nơi này để làm rõ chuyện xảy ra trong quá khứ, để mình không trở thành nạn nhân tiếp theo. Trên đường đi, Madoka bất ngờ bị một ảo ảnh xâm chiếm tâm trí. Cô nhìn thấy một bé gái bị ai đó ép đeo mặt nạ. Tiếp theo là hình ảnh không rõ ràng về một thiếu nữ đeo mặt nạ, mặc kimono, trông như đang thực hiện buổi lễ Kagura. Đến khi Madoka hoàn hồn lại, thì cô phát hiện mình đã lạc mất Misaki từ bao giờ. Một mình lang thang trong bệnh viện hoang vắng, Madoka nhìn thấy một người phụ nữ trông giống như Misaki lướt qua trong đêm. Chiếc đèn pin mà Misaki đang cầm cũng nằm lăn lóc trên sàn nhà. Madoka nhặt nó lên, đuổi theo bóng hình mờ ảo của người phụ nữ, thì nhìn thấy cô ta đi vào căn phòng ở gần đó. Cánh cửa đóng lại ngay sau đó và bị khóa trái. Trong quá trình tìm chiếc chìa khóa mở cửa căn phòng, Madoka sẽ bắt gặp hồn ma các nữ y tá lãng vãng quanh khu nhà. Cô cũng tìm thấy chìa khóa căn phòng trên bàn làm việc của một y tá và quay về để mở cửa. Lúc này, hồn ma của một người phụ nữ mặc đồ trắng đột nhiên hù dọa Madoka, buộc cô phải nhanh chóng chạy vào bên trong mà không kịp suy nghĩ. Trong căn phòng này chính là nơi trưng bày những đồ vật của bác sĩ Kunihiko Aso. Madoka tìm thấy chiếc máy ảnh trừ tà Obscura do chính bác sĩ Kunihiko Aso chế tạo gần đó và vô tình khám phá được công dụng xua đuổi linh hồn của máy ảnh. Cảm thấy bất an, Madoka mang theo chiếc máy ảnh định rời khỏi phòng thì phát hiện các hồn ma đã bao vây và bị chúng xử lý. Lại nói về Misaki, trước khi bị tách khỏi Madoka, cô cũng nhìn thấy cảnh gương mặt của mình trở nên vặn vẹo trong gương. Misaki sau đó có cuộc gặp gỡ thoáng qua với một cô gái áo đen bí ẩn, và những hình ảnh kỳ lạ cứ nhảy múa trước mắt mình. Đến khi Misaki bình tĩnh lại thì nhận ra mình đã lạc mất Madoka. Giống với Madoka, Misaki nhặt được một chiếc máy ảnh trừ tà Obscura. Nếu tìm hiểu trên wiki, bạn sẽ biết đây là món đồ được truyền thừa từ gia đình của cô ta.
Dựa vào những manh mối tìm được trên đường đi, Misaki được biết về buổi lễ Kagura tồn tại như một nét văn hóa đặc biệt trên hòn đảo Roketsu. Ngoài ra, Misaki còn biết được rằng 10 năm trước, cô và 4 người bạn còn lại từng được điều trị trong bệnh viện này. Sau đó, cha mặt hồn ma Ayako, một cô bé từng điều trị cùng lúc với nhóm bạn Misaki và có sở thích bắt nạt, hành hạ người khác, đặc biệt là Madoka. Sau khi chật vật đánh bại linh hồn Ayako độc ác, cô gái áo đen bí ẩn kia lại xuất hiện. Khi cô ta tiến lại gần, những kiếp mờ nhạt trong quá khứ lại vụt qua trong đầu Misaki. Có vẻ như trước đây cả hai từng là những người bạn rất thân, và ở thời điểm hiện tại cô gái đó vẫn đi theo với mục đích bảo vệ Misaki-chan. Misaki sau đó sẽ tìm thấy cuồng băng, quay lại buổi lễ Kagura của 10 năm trước. Đến đoạn cao trào, mặt nạ của Asuwa bị vỡ tan tành. Misaki lúc này mới nhớ ra cô đã trực tiếp chứng kiến buổi lễ Kagura của 10 năm trước, nhưng giữa chừng lại bị ai đó kéo đi mất. Hồn ma Madoka đột nhiên xuất hiện tấn công Misaki. Sau khi đánh bại Madoka, tất cả manh mối mà cô tìm được sẽ dẫn cô đến phòng 310, nơi lưu giữ quyển sổ ghi chép do chính Misaki viết. Từ đó, cô nhớ lại mình được đưa lên đảo Roketsu để chữa trị hội chứng ánh trăng. Trong quá trình điều trị đầy đau đớn, Misaki đã nảy sinh cảm giác gắn bó với một người tên là Miya. Misaki sau đó cũng tìm thấy bức ảnh chụp cô và một người phụ nữ với gương mặt bị nhòe được giấu trong một chiếc hộp. Dù các mảnh ký ức rời rạc đang dần dần nhắc nhở cô về gương mặt của người phụ nữ ấy, nhưng Misaki vẫn không tài nào nhớ được người phụ nữ đó là ai hay là có quan hệ gì với mình. Misaki quyết định đi xung quanh bệnh viện tìm thêm manh mối và nhận ra mình cũng từng rất thân với một cô gái cũng nhiễm hội chứng ánh trăng tên là Sakuya. Càng tìm được nhiều manh mối, Misaki càng nhớ ra thêm những ký ức bị lãng quên. Trong khi đó, những hồn ma cố dẫn dắt Misaki đến nơi từng thực hiện nghi lễ định mệnh thay đổi cuộc đời cô. Gần tế đàn, Misaki bị hồn ma cô gái mặc kimono đỏ tấn công. Nhưng lạ thay, sau khi bị đánh bại, nó lại biến thành cô gái mặc áo đen bí ẩn với một con búp bê giống y hệt mình ở dưới chân. Lúc này câu chuyện mới được hé lộ thêm một chút khi thân phận của ma nữ áo đỏ chính là Sakuya, còn cô gái áo đen lại là con búp bê Miya do Sakuya làm tặng Misaki biến thành. Tên của con búp bê vốn được ghép từ hai cái tên là Misaki và Sakuya, và nó vẫn luôn đi theo để bảo vệ Misaki từ trước đến giờ. Nhớ lại những điều đó làm cho Misaki ôm con búp bê khóc òa. Hồn ma Sakuya lúc này cũng xuất hiện ôm lấy Misaki, nhưng lại nở một nụ cười nham hiểm. Sau đó Misaki bỗng bất tỉnh, còn cánh cửa nơi diễn ra nghi lễ cũng khép lại không rõ lý do. Không ai biết chính xác chuyện gì đã xảy ra sau đó, nhưng Madoka và Misaki cứ như thể đã bốc hơi khỏi thế giới vậy. Chính vì vậy, kẻ sống sót cuối cùng trong nhóm bạn là Ruka Minazuki quyết định quay về hòn đảo Roketsu để tìm kiếm tung tích hai người bạn của mình. Ruka thuận lợi quay lại khu điều trị bỏ hoang nơi Madoka và Misaki mất tích trên đảo Roketsu. Tại đây, cô cũng tìm được chiếc máy ảnh trừ tà Obscura
cùng những trang báo cũ. Qua đó Ruka được biết về buổi lễ Kaguya của người dân trên đảo Roketsu. Mang theo chiếc máy ảnh, Ruka cuối cùng sẽ nhìn thấy Madoka đang đứng thù lù trong góc. Cô có tiếng gọi bạn mình, nhưng khi Madoka quay lại, gương mặt của cô ấy đã bị biến đổi một cách vặn vẹo. Sau đó hiện nguyên hình là một hồn ma rồi lao vào tấn công Ruka. Nhờ có chiếc máy ảnh, Ruka thành công đẩy lùi hồn ma của Madoka. Tuy nhiên khi ngẩng đầu nhìn vào gương, trong thoáng chốc cô thấy gương mặt mình cũng bị vặn vẹo như tình trạng khi nãy của Madoka nên bắt đầu hoảng loạn. Lúc này loa bệnh viện đột nhiên phát một giai điệu kỳ lạ khiến Ruka bình tĩnh lại. Ruka sau đó sẽ biết những giai điệu này bắt nguồn từ một bài hát có liên quan đến nghi lễ bí ẩn giống với Roketsu Kaguya và có tác dụng giúp cho người bị hội chứng ánh trăng lấy lại trí nhớ. Ruka sau đó đã thử chơi bản nhạc do bác sĩ Yo Haibara ghi chép và nhớ lại một phần ký ức của mình. Mảnh trí nhớ rời rạc ấy dẫn Ruka đến gặp hồn ma cô gái mặc kimono đỏ có gương mặt đã bị nhòe do hội chứng ánh trăng. Nhận ra mình không thể đánh bại cô ta, Ruka quyết định bỏ trốn, rồi tình cờ tìm được một tài liệu nói về giai đoạn blossoming của hội chứng ánh trăng. Theo tài liệu thì sau khi những người bệnh đến giai đoạn blossoming qua đời, bất kỳ ai nhìn thấy gương mặt bị nhòe của họ đều sẽ bị nhiễm hội chứng ánh trăng. Để ngăn chặn điều đó, cư dân trong làng đã cắt bỏ khuôn mặt của người đã khuất và thay thế bằng một chiếc mặt nạ, giúp gương mặt không bị mờ đi. Sau khi biết điều kinh khủng đó, Ruka sẽ tìm thấy quyển nhật ký của cô trong căn phòng nơi mình từng ở và nhớ lại những ký ức trong quá khứ. Từ nhật ký ta biết được Ruka đến hòn đảo Roketsu cùng với cha mẹ là ông Suya Yomosuke và bà Sayaka Minazuki. Ông Suya là một nghệ nhân làm mặt nạ và từ khi lên hòn đảo, ông say mê công việc đến mức bỏ bê gia đình. Vào ngày diễn ra lễ Roketsu Kaguya vào 10 năm trước, chính ông Suya đã đeo mặt nạ cho Ruka. Đến đây, bóng dáng một người phụ nữ mặc kimono thoáng qua ký ức Ruka, nhưng mà cô không thể nhớ nổi chuyện xảy ra sau đó. Càng đi sâu vào tìm hiểu, ký ức của Ruka lại càng nhiều. Chúng dẫn cô đến với nơi thực hiện nghi lễ Kaguya trên mặt đất, chứ không phải chỗ dưới lòng đất như Misaki gặp. Lạ thay, Ruka không phải một phần của nghi lễ Kaguya ở đây như những gì Misaki nhìn thấy. Những linh hồn tiếp tục dẫn dắt Ruka đến với căn nhà mà cô từng sinh sống. Đó chính là dinh thự của gia tộc Yomosuke. Trong một diễn biến khác không rõ là ở quá khứ hay hiện tại, vì lo lắng cho con, mẹ của Ruka đã đưa thám tử Toshiro Kirishima một chiếc đèn pin đặc biệt và nhờ anh ta đến đảo Roketsu tìm cô. Tiếp đó ta sẽ thấy Toshiro tỉnh dậy trước cửa bệnh viện đảo Roketsu. Trong lúc ngồi dậy, anh ta nhìn thấy bác sĩ Yo Haibara bước vào bệnh viện thì lập tức kêu lên muốn đuổi theo. Trở lại câu chuyện cách đây 10 năm, nhóm bạn 5 người của Misaki bị bắt cóc khi chỉ mới 7 tuổi. Kẻ thực hiện vụ bắt cóc không ai khác chính là Yo Haibara, bác sĩ phụ trách điều trị cho Madoka. Còn Toshiro chính là người đã tìm thấy 5 cô bé bị bắt cóc lên đảo vào 10 năm trước. Mang theo chiếc đèn pin mẹ Ruka tặng, Toshiro tiến vào trong bệnh viện và chạm trán những hồn ma tại nơi này. Trong quá trình chạy trốn và tìm kiếm tung tích của Ruka, Toshiro không chỉ tìm được thông tin về lễ Kaguya mà còn biết đến sự tồn tại của mặt nạ nguyệt thực dùng cho một nghi thức cổ xưa đã thất truyền từ lâu trên đảo Roketsu. Toshiro sau đó sẽ mở được cánh cửa bí mật dẫn xuống tầng hầm bệnh viện. Đây cũng là nơi anh đã tìm thấy nhóm Misako vào 10 năm trước. Lúc đó, anh thấy gương mặt của 5 cô bé bị nhòe đi. Điều này đồng nghĩa với việc cả vị thám tử và 5 cô bé đều bị nhiễm hội chứng ánh trăng. Có điều khác với ký ức cũ, lần này Toshiro lại không thể tìm thấy họ ở nơi này. Không bỏ cuộc, Toshiro quyết định đi sâu hơn vào bên trong tầng hầm. Nhưng đoạn cuối đã bị sập nên anh ta đành từ bỏ. Tại đây, Toshiro nhặt được một mảnh ghi chú nói về thảm họa làm nhiều người thiệt mạng từng xảy ra trên đảo Roketsu là ngày Thanh Bình.
Thảm họa này dường như có liên quan đến sự kiện bí ẩn có tên gọi là nghi lễ giáng thế. Toshiro sau đó định ra khỏi căn hầm thì bị hồn ma của những người thiệt mạng tại đây chặn lại. Nhưng nhờ có chiếc đèn pin nên anh vẫn an toàn trở lên mặt đất. Sau một thời gian tìm kiếm trong bệnh viện, Toshiro quyết định sẽ đến văn phòng của giám đốc Shigeto Haibara và tìm thấy quyển ghi chép mà ông ta để lại. Dựa vào quyển ghi chép và các thông tin ở trên, hóa ra từ nhiều thập kỷ trước, cư dân trên đảo Roketsu đã thực hiện nghi lễ giáng thế. Về cơ bản thì nó giống như Roketsu Kagura, nhưng người đảm nhận vai trò Otsuwa sẽ đeo một chiếc mặt nạ đặc biệt gọi là mặt nạ nguyệt thực. Còn những Kanade sẽ được chọn ra từ các thiếu nữ thuộc gia tộc Tsukimori vốn được ánh trăng ban phúc. Nhưng theo thời gian, gia tộc Tsukimori đã dần dần mai một, và trong một lần thực hiện nghi lễ giáng thế thất bại, thảm họa ngày thanh bình đã giáng xuống hòn đảo Roketsu, làm nhiều người thiệt mạng. Cũng kể từ thời điểm đó, lễ giáng thế đã bị cấm và được thay bằng lễ Roketsu Kagura. Có điều, Shigeto Haibara muốn dùng lễ giáng thế để chữa trị hội chứng ánh trăng cho con gái. Vậy là ông ta đã cùng con trai là bác sĩ Yo Haibara bắt cóc 5 cô bé là Ruka, Misaki, Madoka, Marie và Tomoe để biến họ thành các Kanade phục vụ cho buổi lễ diễn ra dưới lòng đất. Cha Ruka sẽ nhận nhiệm vụ tái tạo mặt nạ nguyệt thực, còn người đảm nhận vai trò Otsuwa là Sakuya Haibara, bạn của Misaki, đồng thời cũng là đứa con gái đang bị nhiễm hội chứng ánh trăng thời kỳ cuối của ông giám đốc. Song song đó, Shigeto còn thực hiện thêm một nghi lễ Roketsu Kagura trên mặt đất để phục vụ cho du khách như một phương án dự phòng. Tuy nhiên vì lý do nào đó nghi lễ đã thất bại, cả Otsuwa lẫn các Kanade thực hiện Roketsu Kagura trên mặt đất đều đã qua đời. Dựa vào thông tin Masaki và Ruka tìm được, lễ giáng thế thực hiện dưới tầng hầm cũng không thành công. Nó đã khiến Sayuka chuyển sang giai đoạn blossoming. Nhưng chẳng hiểu sao cô và các Kanade vẫn còn sống. Toshiro sau đó cũng nhận ra, vào cái ngày anh ta đặt chân đến hòn đảo 10 năm trước để tìm kiếm 5 cô bé, anh đã từng nhìn thấy Sakuya mặc một bộ kimono đỏ với gương mặt nhạt nhòa của hội chứng ánh trăng đứng ở cánh cửa gần tầng hầm. Cho rằng đây là chìa khóa giải quyết mọi việc, Toshiro xuống tầng hầm và tìm thấy nơi Sakuya bị giam giữ sau khi nghi lễ thất bại. Thông qua những mảnh giấy để lại, anh biết rằng người dân còn từng định cắt bỏ gương mặt Sakuya để ngăn cô phát tán dịch bệnh. Lúc này, mẹ của Ruka là bà Sayaka không hiểu bằng cách nào cũng xuất hiện ở nơi này. Bà nhờ Toshiro tìm kiếm và đưa cho Ruka mảnh mặt nạ nằm trên đầu giường Sakuya rồi biến mất. Toshiro cầm lấy mảnh mặt nạ, đi lên trên, rồi nhìn thấy hồn ma của Yo Haibara. Nhờ nghe lén cuộc nói chuyện của hồn ma, anh biết rằng sau khi Sakuya tỉnh dậy từ nghi lễ giáng thế, cô ta đã lây lan dịch bệnh hội chứng ánh trăng cho tất cả mọi người trên hòn đảo, khiến cho hòn đảo bị diệt vong. Những gì Toshiro trải qua tiếp theo hệt như đang rơi vào vòng lặp thời gian vậy. Anh tìm thấy Ruka thuở bé đang ở nơi làm lễ dưới hầm và đưa mảnh mặt nạ cho cô bé. Sau đó, đuổi theo hồn ma của Yo Haibara lên sân thượng và bất ngờ bị Yo đâm một nhát. Trong lúc chống trả, anh đã ôm Yo cùng lao xuống từ nóc nhà. Đến khi tỉnh dậy, Toshiro bàng hoàng nhìn thấy mình đang đứng cạnh thi thể của chính bản thân. Lúc này bà Sayaka cũng xuất hiện. Toshiro đã hiểu ra mọi chuyện. Thì ra cả anh và bà Sayaka đều đã qua đời từ 10 năm trước. Chẳng qua họ có chấp niệm quá lớn với việc tìm kiếm tung tích của Ruka nên linh hồn vẫn còn quanh quẩn ở nơi này mà không thể siêu thoát. Vì mọi việc đã rõ nên từ thời điểm này câu chuyện chỉ còn xảy ra dưới góc nhìn của Ruka. Sau khi quay về dinh thự nhà Yomosuke, Ruka tìm thấy những thứ cần thiết để thực hiện nghi lễ giáng thế hoàn chỉnh. Và đây cũng là thời khắc nguyệt thực bắt đầu bao trùm đảo Roketsu. Ruka sẽ có trận chiến quyết định với hồn ma của Sakuya trên ngọn hải đăng. Để đánh bại linh hồn tà ác kia, Ruka phải chơi bản nhạc có tác dụng xoa dịu những linh hồn và mọi thứ tỏ ra có hiệu quả. Tất cả những linh hồn lang thang đã dần dần nhập vào cơ thể của Sakuya. Nhưng đến bước cuối cùng, khi Ruka phải đeo chiếc mặt nạ cho Sakuya, thì cô lại chẳng đủ sức làm điều đó. Lúc này, hồn ma thám tử Toshiro xuất hiện, giúp thực hiện bước cuối cùng của nghi lễ.
mọi thứ kết thúc đúng vào thời khắc nguyệt thực. Tất cả linh hồn bị giam giữ trên hòn đảo Togetsu cũng dần siêu thoát qua cánh cửa ánh trăng. Tại đây, nếu đạt good ending, chúng ta sẽ thấy Misaki còn sống và tiễn đưa người bạn Madoka đi yên nghỉ. Còn bad ending sẽ chứng kiến cô cùng những linh hồn khác sang thế giới bên kia. Kết thúc trò chơi, dùng nghi lễ chấm dứt, nhưng Ruka vẫn kiên trì đàn tiếp khúc nhạc trấn an linh hồn những người đã khuất. Dù không thể thay đổi được điều gì, nhưng mà có lẽ đây chính là nỗ lực để cô gửi lời tạm biệt đến những người thân thương. Câu chuyện trong Fate of Ram, Mask of the Lunar Eclipse cũng chính thức khép lại tại đây. Có thể thấy cốt truyện trong bản làm lại này không thay đổi gì nhiều so với phần game gốc. Trong video tóm tắt này, tôi cũng xin phép được tạm lược bớt câu chuyện về quá khứ lẫn động cơ của những nhân vật phụ. Vì vậy, nếu thấy hứng thú với câu chuyện của những hồn ma trên đảo Togetsu, chúng ta sẽ hẹn nhau vào một video khác nha. Và bây giờ thì tôi là Mọt Game, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye.